với kênh móc len của Mimi Handmade. Thì hôm nay Mimi sẽ hướng dẫn cho cả nhà móc một cái chiếc băng đô cho bé hoặc là cho bất kỳ người thân nào của mình cũng được nha các bạn. My có hướng dẫn chi tiết về cái size của móc băng đô hết luôn á. Các bạn có thể chụp màn hình hoặc là lấy giấy viết ra để ghi lại nha. Và mình có kết một cái hoa 2 tầng xinh xắn này cho bé nè. Thì cái hoa 2 tầng này mình cũng có để link ở dưới phần mô tả. Mình chỉ rất là chi tiết ở cái hoa này, các bạn có thể làm bao nhiêu tầng tùy thích nha các bạn. Và đây mình có làm một cái hạt nút để cố định lại cái băng đô cho bé nè. Thì các bạn có thể là xỏ vô được rất là nhiều lỗ luôn nè. Cái này mình rất là tiện lợi luôn nha các bạn. Cái mẫu này thì mình sử dụng họa tiết cánh quạt nha, rất là tiểu thư luôn đúng không ạ? Cái này mình phối với một cái đầm cũng màu tím hồng trắng đó các bạn, cho nên là mình móc cái băng đô màu tương tự như là cái chiếc đầm đó luôn. Và hy vọng là các bạn sẽ yêu thích cái video này, nhấn đăng ký và nút thích giùm mình nha. Cảm ơn tất cả các bạn. Và bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu. Và để móc một cái băng đô cho bé như thế thì chúng ta cần một cuộn len, các bạn chọn màu tùy ý nha, và một cái kim móc, mình chọn kim móc 3mm, và một cây kéo cắt len, một hạt nút và một cái thước dây. Cái thước dây này dùng để làm như thế này nè các bạn. Đây mình có ghi sẵn này cho các bạn nè, bảng size móc băng đô nè, các bạn có thể chụp lại nha. Ví dụ như 0 đến 3 tháng thì là các bạn móc 33cm, thì các bạn đây 33cm thì mình sẽ móc một cái đoạn như thế này. Đây là cái vòng đầu của bé nè. Đó, các bạn cứ móc tới 33cm cho mình nha. Rồi, nếu như mà các bạn móc là 6 đến 12 tháng thì là 43cm, thì các bạn cứ móc là 43cm thôi. Còn cái nếu các bạn trừ hao cái độ giãn của len á, thì các bạn có thể ví dụ như là 6 đến 12 tháng thì nó là 43, thì các bạn móc là khoảng 41 cũng được nha các bạn. Tại vì cái độ giãn của len nó sẽ có nữa, sẽ có từ nhiều loại len nó khác nhau. Có loại thì 1 đến 2 cm, có loại thì 2 đến 3 cm, cái độ giãn nó khác nhau nha các bạn. Đó, thì các bạn cứ dựa vào đây để mà các bạn làm. Cái này mình có thể làm cái loại này nè, nó co giãn nhiều nè, mình móc kim số 3 thì nó cũng co giãn nhiều, cho nên là bữa nay là mình móc cho bé là từ 1 đến 3 tuổi nè, thì mình móc 46cm, thì mình có thể là móc khoảng 45cm được rồi nha các bạn. Hoặc là các bạn có thể là 46cm cũng được nữa, thì mình xài được lâu hơn nha. Rồi cái này các bạn chụp lại nha các bạn. Các bạn chuẩn bị len cho mình nha. Đây, hôm nay mình sẽ móc màu tím nha các bạn. Các bạn tạo cho mình một nút, đây, và các bạn móc cho mình lên 1 2 3 4 5 6 7 móc xích nha các bạn. Khi móc được 7 móc xích thì các bạn đâm kim vào cái chân móc đầu tiên nè, mình sẽ móc một mũi dời. Đây, các bạn móc lên cho mình một móc xích, sau đó quay ngược đầu móc lại. Đây, mình sẽ móc vào cái khoảng trống mà mình mới cái tạo nên nè các bạn. Mình sẽ móc vào đây một mũi móc đơn. Mình sẽ tiếp tục móc vào cái khoảng trống này một mũi nữa kép, và tiếp tục mình sẽ móc thêm một kép đơn, một kép đơn nữa, tổng cộng là 2 kép đơn, và làm cho mình 2 mũi kép đôi vào chỗ này luôn nha các bạn. Móc mũi kép đôi như sau. Các bạn quấn len một vòng, tiếp tục quấn thêm một vòng nữa là 2 vòng. Chúng ta sẽ đâm kim vào cái ô này, chúng ta kéo len qua,
chúng ta đang có là 4 vòng len trên kim, chúng ta kéo qua trước 2 vòng, sau đó là còn 3 vòng, chúng ta kéo thêm 2 vòng nữa, và chúng ta còn lại là 2 vòng, chúng ta kéo một lượt qua. Đây, chúng ta đã hình thành được một mũi kép đôi. Tiếp tục móc một mũi kép đôi nữa nha các bạn. Quấn lên một vòng, sau đó là quấn một vòng nữa, đưa vào lỗ này, kéo len qua. Chúng ta sẽ được 4 vòng len trên kim, kéo len qua 2 vòng, kéo len qua 2 vòng nữa, kéo len qua hai vòng cuối cùng. Chúng ta đã được 2 mũi kép đôi, 2 mũi kép đơn, 1 mũi nửa kép và 1 mũi đơn. Sau đó là chúng ta lên 4 mũi móc xích và chúng ta đâm kim vào cái lỗ này luôn nha các bạn. Móc một mũi móc đơn. Đây. Đây chúng ta đã hình thành được một cái họa tiết rồi nè các bạn. Cái họa tiết đó bao gồm 1 mũi móc đơn, 1 mũi nửa kép, 2 mũi kép đơn, 2 mũi kép đôi. Và các bạn cứ lặp đi lặp lại cái họa tiết này ở những cái lỗ mà mình sẽ hướng dẫn cho các bạn nha. Rồi bây giờ chúng ta đã móc một mũi móc đơn vô cái chân này rồi, chúng ta sẽ xoay ngược cái đầu móc lại, xoay ngược lại như vậy nha các bạn. Đây, mình sẽ làm lại một lần nữa cho các bạn xem. Đây, khi mà chúng ta đã móc một mũi móc đơn bên đây, chúng ta dùng cái này nè, chúng ta xoay ngược lại đó, như vậy nha. Các bạn móc vô cái khoảng trống mà 4 mũi móc xích mà chúng ta kết á, đây cái khoảng trống này nè, chúng ta móc vào đây 1 mũi móc đơn và tiếp tục kế bên là 1 mũi nửa kép, tiếp tục là 2 mũi kép đơn, hai mũi kép đơn. Ở đây được 1 rồi nè, chúng ta sẽ móc 1 kép đơn nữa. Rồi chúng ta đã được 1 móc đơn, 1 nửa kép và 2 kép đơn. Chúng ta sẽ còn lại là 2 mũi kép đôi và chúng ta móc 2 mũi kép đôi. Đây. Đó. Các bạn dòm kỹ cho mình nghe. 1 mũi kép đôi, quấn len 2 vòng, đâm kim xuống ô trống này, ta được 4 vòng len trên kim. Chúng ta kéo len 2 vòng, chúng ta kéo len 2 vòng nữa, còn 2 vòng cuối cùng kéo len qua hết luôn. Rồi chúng ta đã kết thúc được một cái nữa rồi nè. Chúng ta sẽ lên 4 móc xích, 3 4. Rồi bây giờ chúng ta sẽ đâm kim vào cái lỗ này, móc một mũi móc đơn. Chúng ta đã được một cái họa tiết thứ hai nè các bạn. Rồi bây giờ chúng ta sẽ xoay ngược đầu móc lại. Đây, chúng ta đâm kim vào cái lỗ này, chúng ta móc một cái họa tiết tương tự. Họa tiết này được gọi là họa tiết cánh quạt đó các bạn. Một mũi móc đơn, tiếp tục là một mũi nửa kép, tiếp tục là 2 mũi kép đơn, 1 2 kép đơn và cuối cùng là 2 mũi kép đôi. Quấn len 2 vòng, kéo len qua 2 vòng, kéo len qua 2 vòng tiếp và còn 2 vòng kéo len hết luôn. Tiếp tục mũi kép đôi cuối cùng.
Rồi chúng ta cũng đã được một cái cánh quạt tiếp tục, và chúng ta móc 4 mũi móc xích này để chúng ta tạo một cái lỗ cho một cái cánh quạt tiếp theo á các bạn. Rồi bây giờ các bạn móc một mũi móc đơn vô cái lỗ này, tiếp tục các bạn lại xoay. Đây, chúng ta sẽ lại đâm kim vào cái ô này, móc một đơn, một nửa kép, hai kép đơn, hai kép đôi, và lên 4 móc xích để kết thúc cái cánh quạt này. Một móc đơn vô cái lỗ này và quay tiếp tục, đâm kim vào cái ô này, tiếp tục tạo những cái cánh quạt nữa nha các bạn. Các bạn làm như vậy cho mình, lặp đi lặp lại, lặp đi lặp lại, là chúng ta sẽ được cái cánh quạt nó so le với nhau như vậy nè. Đây, so le với nhau như vậy tới cái cm mà các bạn mong muốn. Và bây giờ chúng ta cùng móc tới cái cm mà chúng ta mong muốn nha các bạn. Các bạn trừ hao cho mình một cái cánh quạt đi, và chúng ta sẽ gặp lại ở cái cánh quạt cuối cùng nha. Các bạn móc đi nha. Mình đã móc đến cánh quạt gần kế cuối rồi nè các bạn. Thì bây giờ gần kế cánh quạt cuối cùng á, thì các bạn móc lên cho mình chỉ là 3 móc xích thôi nha. 1 2 3, và các bạn đâm kim vào cái cánh quạt chúng ta vừa móc á, chúng ta móc một mũi móc đơn. Đây, chúng ta sẽ làm cho nó nhỏ lại để một nữa bé có thể là gài nút ở cái cánh quạt này, cái lỗ của lỗ này nè, hoặc là cái lỗ tiếp theo. Rồi bây giờ các bạn quay ngược đầu móc lại, chúng ta sẽ làm một cái cánh quạt cuối cùng nha các bạn. Đây, một mũi móc đơn, một mũi nửa kép, hai mũi kép đơn và hai mũi kép đôi, một mũi kép đôi, hai mũi kép đôi. Rồi bây giờ các bạn cũng làm cho mình 3 móc xích thôi nha, và các bạn đâm kim vào đây, không có móc mũi đơn nha các bạn. Chúng ta sẽ móc một mũi trượt đây, và chúng ta sẽ móc lên một móc xích, và chúng ta cắt cái len thừa này đi. Rồi chúng ta sẽ cố định nó lại, và các bạn giấu cho mình vô trong cái mũi móc nha, giấu nó vô trong cái mũi móc. Xong cái lỗ này thì mình để mình cài nút được nè. Đây, mình cài nút cho bé được nè. Cái lỗ này cũng cài nút cho bé được luôn. Nói chung là bé cái chiều dài của bé cỡ cái đoạn nào thì mình cứ cài vô thôi, tại vì mình có làm cái khoảng trống của các lỗ nè các bạn. Đây, các bạn mai cho mình một cái hạt nút vô cái chỗ bên đây nha, vô trong cái đầu dây bên đây nè. Đó, các bạn có thể làm nút nhỏ hơn hoặc là nút to gì cũng được. Các bạn coi cái lỗ này, cái lỗ mà các bạn móc á, nó như thế nào. Đây, ví dụ như đây thì nó qua luôn nè. Đó, các bạn mai cho mình nha, mai và các bạn trang trí một cái gì đó ở giữa của bé cho nó xinh. Ví dụ như là mặt mèo Kitty, mặt bé heo, mặt chuột Mickey nè, rồi mặt bé gấu xinh xinh gì đó, hoặc là hoa á các bạn có thể trang trí cho bé nha. Rồi bây giờ mình sẽ trang trí và mình kết cái nút này vô, rồi mình sẽ gặp lại khi mà mình làm xong nha các bạn. Mình đã hoàn thành việc giấu len và mình có kết thêm một cái hoa 2 tầng này cho bé nè các bạn. Đây, và mình có làm cái hạt nút như thế này. Các bạn có thể là móc vào bất kỳ cái nào nha các bạn. Đây, móc bất kỳ vào cái lỗ nào. Ví dụ như các bạn thấy nó rộng á, thì các bạn cứ móc vào những cái ô ở phía trong này
đều được hết nha. Đó, rất là tiện lợi đúng không các bạn? Thì cái này mình móc là cho bé 3 tuổi, 2 đến 3 tuổi nè, cho nên là mình làm 46 cm luôn, và mình để cho bé xài được nè. Nó có độ giãn lắm, độ giãn nhiều lắm nha các bạn. Cái này mình không có kéo ra nhiều đó. Rồi, các bạn thấy yêu thích cái băng đô này thì các bạn vui lòng nhấn thích giùm mình video ở bên góc bên này và nút đăng ký bên đây nha các bạn. Chúc các bạn thành công nha. Và cái video mà móc hoa 2-3 tầng á các bạn, mình có để ở phía dưới phần link mô tả, mình có hướng dẫn rất là chi tiết luôn. Các bạn có thể làm nhiều hơn 2 tầng này, ví dụ như 3 tầng 4 tầng nha. Cái đó là mình hướng dẫn rất là chi tiết, các bạn theo dõi ở trong cái mục video cho nó dễ ha các bạn. Còn không thôi các bạn nhấp vào cái mục mô tả ở phía dưới cái video băng đô này để mà các bạn học và mình móc theo nha các bạn. Rồi, xin chào và hẹn gặp lại ở các video kế tiếp nha các bạn. Bye bye.